Được tin buồn, ông Phan Văn Bề, sinh ngày 1 tháng 2 năm 1946, Bính Tuất, tại xã Mỹ Hội Đông, huyện Chợ Mới, tỉnh Long Xuyên, Việt Nam, đã mãn phần lúc 5 giờ 50 phút sáng ngày 11 tháng 11 năm 2023, nhằm ngày 28 tháng 9 năm Quý Mão tại Silver Spring, Maryland, Hoa Kỳ, hưởng thọ 78 tuổi. Trong niềm thương tiếc, xin thành kính phương ưu cùng bà quả phụ Phan Văn Bề và Tăng Quyến, cầu nguyện hương linh ông Phan Văn Bề sớm siêu sinh, tịnh độ, cõi Niết Bàn. Trường hợp Việt Nam phục qua thịnh đốn, đồng thành kính phương ưu.